Huấn luyện viên Park Hang-seo lên tuyển Việt Nam đi giải đinh sắt đấu Malaysia. Trung vệ Bùi Hoàng Việt Anh tiết lộ yêu cầu đặc biệt của huấn luyện viên Park Hang-seo với tuyển Việt Nam trong trận gặp Malaysia ngày 27 tháng 12 tới. Trước trận tuyển Việt Nam tiếp đón Malaysia, trung vệ Bùi Hoàng Việt Anh tiết lộ thông tin đáng chú ý liên quan đến yêu cầu đặc biệt của huấn luyện viên Park Hang-seo với các cầu thủ. Sân Mỹ Đình có nhiều mảng bị lún. Huấn luyện viên Park đề nghị chúng tôi mang giày đinh sắt để tập luyện và thi đấu. Mặt cỏ trên sân Mỹ Đình chưa thực sự tốt, nhưng toàn đội cũng dần phải làm quen điều này. Đây là khó khăn chung của cả tuyển Việt Nam cũng như Malaysia. Tôi nghĩ lối chơi của đội tuyển không bị ảnh hưởng nhiều, Bùi Hoàng Việt Anh chia sẻ ở buổi tập chiều ngày 25 tháng 12. Theo ghi nhận, do thời tiết lạnh và có nhiều sương muối, mặt cỏ sân Mỹ Đình ngả sang màu vàng. Cỏ sắc sơ chứ không còn xanh mượt như trận tuyển Việt Nam đã giao hữu với câu lạc bộ Dortmund cách đây một tháng. Trong buổi tập làm quen sân chiều ngày 24 tháng 12, huấn luyện viên Park Hang-seo kiểm tra rất kỹ mặt sân. Ông thầy người Hàn Quốc tỏ ra không hài lòng với chất lượng mặt cỏ và đã có yêu cầu với các học trò về việc phải đi giày đinh sắt trong trận gặp Malaysia sắp tới. Đánh giá về trận gặp Malaysia, Việt Anh cho biết Malaysia là đối thủ mạnh nhất của đội ở bảng đấu này. Sáng nay, ban huấn luyện đã cho toàn đội xem lại video những trận đấu trước của họ. Nhìn chung chúng tôi nắm được một số phương án tấn công và phòng ngự của đối thủ này. Tôi nghĩ cầu thủ nguy hiểm nhất của họ là Faisal Halim. Anh ta rất nhanh nhẹn và khéo léo, tuyển Malaysia giờ cũng khác trước. Các cầu thủ của họ tuân thủ chiến thuật hơn, sơ đồ chiến thuật cũng khác trước. Mục tiêu của tuyển Việt Nam là thắng tất cả trận đấu để giành ngôi đầu bảng tại AFF Cup 2022. Vì vậy, trận nào cũng quan trọng với chúng tôi. Trận đấu giữa tuyển Việt Nam vs Malaysia diễn ra vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12 trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Tuyển Việt Nam đấu Malaysia, huấn luyện viên Park Hang-seo băn khoăn với bài toán Quang Hải. Trong bối cảnh Quang Hải chưa đạt 100% phong độ, huấn luyện viên Park Hang-seo khó đòi hỏi tiền vệ 25 tuổi lập tức thể hiện phẩm chất tối ưu. Trong chiến thắng 6-0 của đội tuyển Việt Nam trước Lào, Nguyễn Quang Hải thi đấu kém nổi bật. Tiền vệ 25 tuổi chỉ chơi vỏn vẹn 34 phút trước khi rời sân vì chấn thương. Thời gian góp mặt trên sân, anh cũng không thể hiện được nhiều, ngoài một đường chuyền từ trung lộ để chân đứt dứt điểm chọt sàn ngang. Cầu thủ mang áo số 19 chỉ bị giật cơ đùi sau và nhiều khả năng kịp phục hồi để chuẩn bị cho trận gặp Malaysia. Dù vậy, màn thể hiện trên sân Lào cho thấy Quang Hải dường như chưa có nền tảng thể lực và phong độ hoàn hảo. Sau gần nửa năm thi đấu tại Pháp, giới chuyên môn chờ đợi nhiều hơn thế ở cầu thủ từng chơi cho Hà Nội FC. Giới đẳng cấp đã được kiểm chứng ở những sân chơi lớn như AFF Cup, ASEAN Cup hay dòng loại World Cup. Chuyện Quang Hải trở lại chỉ là vấn đề thời gian. Dưới thời ông Bắc, Quang Hải là một trong những cầu thủ khó bị thay thế nhất. Tiền vệ sinh năm 1997 chỉ một lần bị thay ra trong 23 trận gần nhất, tính trên mọi đấu trường. Tuy nhiên, từ ngày 27 tháng 12 tới, đội tuyển Việt Nam sẽ chơi 3 ngày một trận. Mật độ thi đấu dày cùng diễn biến khó lường tại AFF Cup khiến huấn luyện viên Park Hang-seo phải tính toán kỹ phong độ của từng cầu thủ, sử dụng Quang Hải với tần suất thế nào cho hợp lý, tránh rủi ro chấn thương và áp lực dồn lên học trò không phải là vấn đề đơn giản. Trong bối cảnh đội tuyển Malaysia hạ Lào đá bạc không cờ ở trận đấu tối ngày 24 tháng 12, đội tuyển Việt Nam bị đặt vào thế phải thắng để đòi lại ngôi đầu. Huấn luyện viên Park Hang-seo nhiều khả năng sẽ để Quang Hải đá chính, sát cánh cùng Quang Đức và Hùng Dũng trong hàng tiền vệ 3 người như ở trận gặp đội tuyển Lào. Với hàng tiền vệ tương đối mỏng, chỉ gồm 4 cái tên giàu kinh nghiệm là Hùng Dũng, Quang Đức, Tuấn Anh và Quang Hải. Nhà cầm của người Hàn Quốc thực tế không có nhiều lựa chọn. Tuấn Anh đã chơi 21 trận cho Hoàng Anh Gia Lai mùa này nhưng không được đánh giá cao bằng Quang Hải ở khả năng sáng tạo. 4 trận gần nhất gặp đội tuyển Malaysia, Quang Hải in dấu về vào 2 bàn, giúp đội tuyển Việt Nam toàn thắng. Trong trận đấu hôm ngày 27 tháng 12 tới, Malaysia nhiều khả năng đá chặt chẽ và quyết liệt, bởi manh hổ chỉ cần một điểm giữ ngôi nhất. Vai trò tạo đột biến của Quang Hải dù đá tiền đạo, cánh hay tiền vệ trung tâm càng được đề cao. Dù vậy, trong trường hợp Quang Hải chưa lấy lại 100% phong độ, huấn luyện viên Park Hang-seo có thể tính tới phương án dự phòng. Đó là để Quang Hải ngồi dự bị, điều hiếm khi xảy ra. Ở trận gặp đội tuyển Lào, sau khi Quang Hải rời sân, huấn luyện viên Park Hang-seo thay thế bằng Văn Quyết. Đội tuyển Việt Nam chuyển sang đá với sơ đồ 3-4-3, cắt giảm một tiền vệ giữa để thêm một tiền đạo cánh. Văn Quyết được đẩy sang đá ở cánh trái và gián tiếp giúp Hùng Dũng ghi bàn nâng tỷ số lên 2-0. Với sơ đồ 3-4-3 cùng 3 tiền đạo chân ngang, đội tuyển Việt Nam có nhiều giải pháp tấn công hơn, đặc biệt ở những miếng đánh biên do kéo giãn được hàng thủ đối phương để các mũi công xâm nhập khoảng trống. Song, đó chỉ là giải pháp với những đội yếu, không có kỷ luật chiến thuật. Dưới thời ông Kim Bangkom, đội tuyển Malaysia được đánh giá rất cao ở khả năng chịu đựng áp lực và tổ chức phản đòn. Để giữ thế trận trước lối đá xông xáo, giàu thể lực và công nghệ pressing của đối thủ, đội tuyển Việt Nam có thể phải giữ đội hình 3-5-2 với số đông tiền vệ nằm giữ thế trận, duy trì quyền kiểm soát bóng. Nếu Quang Hải dự bị, Tuấn Anh sẽ được lựa chọn. Cầu thủ đang chơi cho Hoàng Anh Gia Lai được đánh giá bền bỉ ở khả năng phân phối bóng, là cầu nối giữa tuyến phòng ngự với hệ thống tấn công. Nếu Tuấn Anh đá lùi, vai trò sáng tạo vốn Quang Hải nắm giữ sẽ thuộc về Hùng Dũng hoặc Quang Đức. Cả hai đều có kỹ năng tấn công đa dạng như chọc khe, sút xa, phối hợp đập nhã để phối hợp cùng hàng tiền đạo tạo đột biến. Hoàng Đức từng ghi bàn vào lưới Malaysia với pha đi bóng đột phá ở trung lộ, còn Hùng Dũng có lợi thế nhờ sức bền và khả năng chuyền một chạm tốt.
Huấn luyện viên Park Hang-seo chờ đợi Quang Hải sớm trở lại với phong độ cao nhất để chuẩn bị cho giai đoạn khó khăn phía trước, nhưng nếu cầu thủ 25 tuổi cần thời gian, đội tuyển Việt Nam vẫn có đủ phương án thay thế. Sử dụng Quang Hải thế nào cho hợp lý là bài toán mà lời giải sẽ cho thấy đẳng cấp và tầm nhìn của huấn luyện viên Park Hang-seo. Huấn luyện viên Park dặn cầu thủ Việt Nam mang giày đinh sắt đấu Malaysia. Tuyển Việt Nam được ban huấn luyện đề nghị mang giày đinh sắt để thích nghi với điều kiện mặt cỏ hiện tại của sân Mỹ Đình trước trận gặp Malaysia. Mặt cỏ trên sân Mỹ Đình chưa thực sự tốt, nhưng toàn đội cũng dần phải làm quen điều này. Đây là khó khăn chung của cả tuyển Việt Nam cũng như Malaysia. Tôi nghĩ lối chơi của đội tuyển không bị ảnh hưởng nhiều đâu, trung vệ Bùi Hoàng Việt Anh chia sẻ ở buổi tập chiều ngày 25 tháng 12. Ngày 27 tháng 12, tuyển Việt Nam sẽ đấu với Malaysia trên sân Mỹ Đình tại bảng B AFF Cup 2022. Theo ghi nhận của Dinh, mặt cỏ sân Mỹ Đình đang không ở trạng thái tốt nhất, cỏ mọc không đều. Bề mặt không bằng phẳng như sân tập của đội tuyển ở Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ VIF. Điều này gây khó khăn cho các tuyển thủ Việt Nam, tiềm ẩn nguy cơ chấn thương. Sân Mỹ Đình có nhiều mảng bị lún. Huấn luyện viên Park đề nghị chúng tôi mang giày đinh sắt để tập luyện và thi đấu. Việt Anh tiếp tục. Việt Anh đánh giá cao đối thủ Malaysia và cho rằng đây là đối thủ đáng gờm nhất của anh và đồng đội trong việc cạnh tranh vé vào bán kết. Sau 2 trận thắng Myanmar và Lào, Hổ Mã Lai đang có 6 điểm và đứng đầu bảng B. Malaysia là đối thủ mạnh nhất của đội ở bảng đấu này. Sáng nay, ban huấn luyện đã cho toàn đội xem lại video những trận đấu trước của Malaysia và nắm được một số phương án tấn công và phòng ngự của đối thủ này. Tôi nghĩ cầu thủ nguy hiểm nhất của họ là số 7, Faisal Halim. Anh ta rất nhanh nhẹn và khéo léo. Tuyển Malaysia giờ cũng khác trước, các cầu thủ của họ tuân thủ chiến thuật hơn, sơ đồ chiến thuật cũng khác trước, trung vệ trẻ của tuyển Việt Nam nói. Mục tiêu của tuyển Việt Nam là thắng tất cả trận đấu để giành ngôi đầu bảng. Vì vậy, trận nào cũng quan trọng với chúng tôi, Việt Anh chia sẻ. Tuyển Việt Nam, ông Park tính sai với Quang Hải, mua lại thôi. Huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ phải tính toán lại về trường hợp Quang Hải sau khi đưa ra quyết định thiếu hợp lý ở trận ra quân của tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2022. Ông Park tính sai, chiến thắng của tuyển Việt Nam trước Lào ở trận ra quân AFF Cup 2022 tưởng chừng như hoàn hảo, nhưng rốt cuộc lại là không với việc Quang Hải dính chấn thương nhẹ. Việc huấn luyện viên Park Hang-seo điền tên Quang Hải vào đội hình xuất phát về cơ bản có thể lý giải rằng thuyền trưởng người Hàn Quốc muốn tiền vệ quan trọng số 1 của mình tìm lại cảm giác chơi bóng sau thời gian dài tập chơi hoặc ngồi dự bị ở Pau FC. Nhưng tính toán này sai ở chỗ không vì Quang Hải chấn thương mà là thời điểm. Khi lẽ ra ông Park cần cho cầu thủ đang chơi bóng tại Pháp vào sân từ băng ghế dự bị hơn là điền tên đá chính như đã thấy. Quang Hải vào sân trong tình thế đội nhà vẫn cách biệt, rõ ràng sẽ khác với việc phải cân mình cùng đồng đội tìm bàn thắng cũng như Lào vẫn còn sung sức, phải mua lại thôi. Chấn thương của Quang Hải không nghiêm trọng để phải quá lo lắng và tiền vệ này hoàn toàn có thể trở lại ngay trận đấu quan trọng với Malaysia ít ngày nữa. Nhưng điều đó chẳng có nghĩa ông Park chủ quan với tiền vệ quan trọng của mình ít nhất giai đoạn đầu AFF Cup 2022. Nếu như không muốn bỏ lỡ cơ hội lần thứ 2 cùng tuyển Việt Nam vô địch giải đấu lớn nhất khu vực, thận trọng và tính toán dùng Quang Hải như thế nào ở trận đấu tới là bài toán không đơn giản được đặt ra với huấn luyện viên Park Hang-seo cho cuộc đối đầu quan trọng nhất tại vòng bảng gặp Malaysia. Sẽ rất mạo hiểm nếu thuyền trưởng người Hàn Quốc sử dụng tiền vệ đang chơi bóng ở Pháp như nhân vật chính trong cuộc đối đầu ở Mỹ Đình vào tối ngày 27 tháng 12 tới. Bởi điều này chẳng khác gì làm mồi ngon cho đội bóng có lối chơi quyết liệt như Malaysia phạm lỗi. Không bật dùng tiền vệ này như một quân bài tẩy có lẽ hợp lý hơn trong bối cảnh mà lực lượng mà ông bắt nắm trong tay nếu chơi đúng thực lực. Lợi thế sân nhà thừa sức đánh bại Malaysia, cần giữ cho quan hệ tốt nhất, khỏe nhất khi AFF Cup 2022 còn rất dài, thay vì mạo hiểm trong một trận đấu ở lượt thứ 2 vòng bảng. Đương nhiên, nếu tiền vệ này ổn sẽ chẳng có gì phải bàn, nhưng thận trọng hay tính toán kỹ chưa bao giờ là thừa và ông Bắc. Đừng quên bài học đình trọng hay cả dân hậu trong quá khứ là được. Đánh bại Lào, Malaysia chiếm ngôi đầu bảng của tuyển Việt Nam. Đội tuyển Malaysia đánh bại Lào để giành ngôi đầu bảng BAFF Cup 2022. Huấn luyện viên Kim Ban Gong tiến hành nhiều sự điều chỉnh về nhân sự với đội tuyển Malaysia khi đội bóng này tiếp đón đội tuyển Lào. Chiến thắng 1-0 trước Myanmar khiến Malaysia có phần thất thế trong cuộc đua hướng đến ngôi đầu bảng B AFF Cup 2022 với đội tuyển Việt Nam. Bởi vậy, đội chủ nhà lập tức đẩy cao đội hình ngay sau tiếng còi khai cuộc. Cơ hội đáng chú ý đầu tiên thuộc về Malaysia. Phút thứ 6, Abdul Halim đi bóng kỹ thuật vượt qua 3 hậu vệ của đội tuyển Lào. Tuy nhiên, cú sút của anh đưa bóng đi không trúng đích. Cầu thủ này cũng là người có nhiều pha đi bóng ấn tượng giúp Malaysia tấn công có sức uy hiếp hơn. Video Malaysia 5-0 Lào. Bên kia chiến tuyến, đội tuyển Lào lùi toàn bộ đội hình về phần sân nhà. Việc thiếu vắng tiền đạo chủ lực Billy Kekio Phongphon buộc huấn luyện viên Michael Way phải yêu cầu các học trò kiên nhẫn phòng ngự. Đội tuyển Lào thi đấu để nỗ lực và tạo ra không ít khó khăn cho các mũi tấn công của đối phương. Phút 28, từ đường cắt ngang hiểm hóc của Noor Hakim, Aguero băng vào dứt điểm chuẩn xác mở tỷ số trận đấu cho đội chủ nhà. Bàn thắng này giúp tâm lý của đội tuyển Malaysia thoải mái hơn. Họ tạo ra thêm nhiều cơ hội nhưng không một lần tận dụng thành công.
Hiệp 1 kết thúc với lợi thế 1 bàn cho đội tuyển Malaysia. Bước sang hiệp 2, đội tuyển Malaysia tiếp tục duy trì sức ép rất lớn lên phần sân của đội tuyển Lào. Đội chủ nhà liên tục tấn công nhưng họ cũng phải chờ đến thời nửa sau của hiệp đấu mới có được thêm bàn thắng. Phút 65, từ đường chuyền dài vượt tuyến đẳng cấp của đồng đội, Halim thoát xuống đầu kỹ thuật nhân đôi cách biệt cho Malaysia. 3 phút sau, Sergio Aguero có pha tạt bóng chuẩn xác để chính Halim hoàn tất cú đúp giúp đội tuyển Malaysia dẫn đối thủ với cách biệt 3 bàn. Phút 77, cầu thủ vào sân thay người Hakimi Azim dứt điểm cận thành nâng tỷ số lên 4-0 cho Malaysia. Những phút cuối cùng, Bukin là người ấn định tỷ số 5-0 cho Malaysia với cú sút hiểm hóc ngoài vòng cấm. Chiến thắng dễ dàng trên sân nhà giúp đội tuyển Malaysia có được ngôi đầu bảng B. Ngày 27 tháng 12, thầy trò huấn luyện viên Kim Van Gong sẽ làm khách trên sân Mỹ Đình trước đội tuyển Việt Nam. Kết quả: Malaysia 5-0 Lào. Ghi bàn: Malaysia, Aguero phút thứ 28, Halim 65 phút thứ 68, Hakimi phút thứ 77, Bukin phút thứ 86.